Sự tích Hoa Tường Vi. Ngày xưa, có một nàng công chúa tóc dài, sống lẻ loi trong cung điện trên vùng thượng nguồn. Khí hậu nơi vùng cao nguyên lạnh lẽo càng khiến cho dung nhan của nàng thêm phần xinh đẹp. Với mái tóc dài ống ả, làn da trắng căng mịn, gương mặt trắng hồng như bông, đôi môi mọng đỏ trong màn sương xám, và đôi mắt của nàng lúc nào cũng sáng long lanh như những giọt sương mai. Nàng đẹp và sống trong một lâu đài nguy nga tráng lệ, nhưng lúc nào trong lòng nàng cũng mang một nỗi buồn sâu thẳm. Bởi sở dĩ nàng phải chịu sống cảnh lẻ loi giữa vùng rừng núi hẻo lánh này là vì lời tiên đoán của một nhà tiên tri với vua cha rằng cuộc đời nàng sẽ phải chịu nhiều bất hạnh. Vua cha vì quá lo sợ và cũng vì thương con gái nên ông đành đem nàng đi cất giấu ở nơi đèo heo hút gió này để tránh khỏi hung tà. Thế nhưng tiếng đồn xa gần về sắc đẹp của Tường Vi mỗi ngày một lan đi rất nhanh, nhất là vào những buổi chiều khi giọng hát của nàng cất lên lan rộng khắp núi đồi, hòa vào hợp âm của những chú chim non hót véo von xung quanh và những cơn gió reo rì rào trên các tán lá. Bao nhiêu chàng trai vì vẻ đẹp của nàng mà đã bất chấp cả lời tiên đoán đến ngỏ ý xin cưới nàng làm vợ, nhưng nhà vua đều một mực từ chối. Thật ra trong thâm tâm nhà vua tuy có lo lắng nhưng vẫn luôn ngầm để ý để tìm kiếm cho nàng một chàng phò mã tốt đẹp xứng danh. Một ngày kia, Tường Vi lâm bệnh nặng, các thầy thuốc được mời đến đều hết lòng hết sức chữa trị, nhưng cuối cùng cũng đành cúi đầu chịu thua. Đúng lúc đó, nhà tiên tri ngày nọ lại xuất hiện. Ông nói rằng bệnh của công chúa chỉ có thể chữa được bằng cánh hoa của một loài hoa trắng mọc treo leo trên đỉnh núi giữa hai vực thẳm và một con thác. Thương con, nhà vua quyết bằng mọi giá phải tìm kiếm cho bằng được loài hoa đó để cứu công chúa. Ông liền truyền lệnh xuống, hễ ai kiếm được đóa hoa trên đỉnh núi đó mang về đây thì sẽ được lấy công chúa làm vợ và được trọng thưởng nhiều châu báu. Bao nhiêu chàng trai đua nhau vào rừng tìm kiếm nhưng đều thất bại trở về. Còn sức khỏe của Tường Vi thì cứ lay lắc như bóng chiều tắt nắng. Giữa lúc mọi người đang tuyệt vọng, bỗng có một người tiều phu trẻ, bộ dạng nghèo nàn, đến cung điện dâng lên nhà vua một bông hoa màu trắng. Từng cánh hoa như có một phép lạ, dần làm hồi phục sức khỏe của công chúa Tường Vi. Đôi mắt nàng từ từ mở ra, và người đầu tiên mà nàng nhìn thấy và nở nụ cười đó chính là chàng trai nghèo khó đã mang bông hoa đến để chữa bệnh cho mình. Thấy con gái khỏe lại, nhà vua vô cùng mừng rỡ. Giữ đúng lời hứa, nhà vua liền phong cho chàng trai làm phò mã. Lễ cưới của hai người diễn ra thật hoành tráng, nhưng chưa được bao lâu thì đất nước có giặc ngoại xâm. Tuân lệnh vua cha, chàng phò mã trẻ cầm quân ra trận, tạm biệt người vợ yêu dấu của mình. Họ hẹn nhau ngày trở về đoàn tụ. Chiều chiều, những cơn gió vẫn giúp hai người trò chuyện qua tiếng hát, và những cánh chim gửi tin vẫn đều đặn bay về. Bỗng một hôm, Tường Vi bật tin của chồng. Tiếng hát của nàng hôm đó dường như loãng vào khoảng không, chỉ còn nghe thấy có tiếng vọng lại từ gió núi bạc ngàn. Nàng chờ mãi tin chồng, nhưng những cánh chim cứ bay đi, rồi lại lặng lẽ trở về. Đoán có điềm chẳng lành đã xảy ra, chiều nào nàng cũng ra nơi thác nước, tiếp tục mong ngóng tin tức của chồng. Cho đến một buổi chiều, chim bay về, mang theo tin chẳng lành.
nàng đau khổ, bật khóc nức nở. Rồi vì quá nhớ thương người chồng đã anh dũng hy sinh nơi xa trường để bảo vệ đất nước. Trong một giây phút tuyệt vọng, Tường Vi đã gieo mình xuống dòng thác, rồi mất tích giữa dòng nước cuốn trôi ồ ạt. Từ nơi chân nàng đứng, theo những giọt nước mắt rơi xuống, về sau người ta tìm thấy một loài hoa mới mọc lên, với dáng dấp y hệt như đóa hoa trắng mà chàng tiều phu trẻ tuổi đã dâng lên nhà vua năm xưa. Đóa hoa mong manh nở cạnh bên dòng thác, êm đềm dịu dàng, nhưng vẫn luôn kêu xa đứng vững giữa đất trời khắc nghiệt của cao nguyên lộng gió. Lạ hơn nữa, khi những người lữ khách vô tình soi bóng trên dòng nước, sẽ thấy bóng phản chiếu của những đóa hoa mang màu sắc long lanh, y hệt như đôi mắt đẹp của nàng công chúa vậy. Người ta đặt tên cho loài hoa đó là hoa Tường Vi, để tưởng nhớ đến nàng công chúa hiền diệu, sắc son chung thủy chờ chồng.